thành phố nào nhớ không em, nơi chúng mình tìm phút êm đềm. Thành phố nào vừa đi đã mòn, đường quanh phố quyện khóc thông già. Chiều dệt mộng yêu đương, Chúa thương tình sẽ cho mình mãi mãi gần nhau. Rồi từ đó một mọi người gái một hai ba cuộc đua bắt đầu giữa với kỳ thủ của cô lựa chọn. Chấp nửa đường hả? Hơn người căng rồi, chấp nhau nửa đường hả? chưa biết chiến thắng là. Vào buổi chiều khoảng 6 giờ hoàng hôn đã sụp xuống và các anh đã thi. Được chứ. Ai ơi chiến thắng hả? Quá trở về với thi đua. Thôi. Mua được có mua mà ngon ra. Lên chợ đi câu đêm này. Ngon.